nhược điểm của hình thức này là gì? Mời các bạn hãy cùng mình tìm hiểu ngay sau đây nhé! Xin chào tất cả các bạn, mình là Honey, thành viên của ngôi nhà Kanai đây. Tiếp tục với chuỗi series chia sẻ kiến thức xuất nhập khẩu cùng Kanai Logistics. Thì liệu rằng chủ đề nào sẽ được chia sẻ trong video số kỳ này? Hãy cùng theo chân mình để tiếp tục khám phá nhé! Và đây chính là chủ đề mà Kanai đang muốn tìm hiểu cùng các bạn ngày hôm nay, dịch vụ vận chuyển đường biển. Với việc giải quyết các nhu cầu liên quan đến vận chuyển, lưu thông hàng hóa, sản phẩm, bưu kiện cho con người, thì việc lựa chọn các phương thức vận chuyển là vô cùng quan trọng. Có thể nhắc đến như vận chuyển bằng đường hàng không, đường biển, đường bộ hay đường sắt. Và một trong những hình thức vận chuyển phổ biến nhất hiện nay có thể kể đến là vận chuyển bằng đường biển. Vậy tại sao chúng ta nên lựa chọn vận chuyển hàng hóa bằng đường biển? Ưu nhược điểm của hình thức này là gì? Mời các bạn hãy cùng mình tìm hiểu ngay sau đây nhé! Đầu tiên, chúng ta sẽ tìm hiểu qua ưu điểm của hình thức vận chuyển bằng đường biển. Thứ nhất, hàng hóa cồng kềnh. Thứ hai, giá cước rẻ. Thứ ba, an toàn. Vậy thế nào được gọi là hàng hóa cồng kềnh? Đó là những loại hàng hóa có khối lượng kích thước lớn. Khối lượng vận chuyển hàng hóa bằng đường biển có thể lên gấp hàng trăm, hàng nghìn lần so với vận chuyển bằng đường hàng không. Về giá cước vận chuyển đường biển có thể xem như là dịch vụ được ưu tiên hàng đầu trong việc vận chuyển hàng hóa. Do vận chuyển với khối lượng hàng lớn nên giá thành chắc hẳn cũng sẽ được giảm xuống. Tối ưu được chi phí nên không phải chịu thêm nhiều khoản phụ phí khác như đường bộ. Có thể lấy một ví dụ như sau. Chúng ta xuất một đơn hàng khoảng 300 kg đi từ Hồ Chí Minh đến Shanghai. Khi sử dụng phương thức vận chuyển là đường hàng không thì giá cước có thể lên đến khoảng 630 đô. Và ngược lại, khi chúng ta vận chuyển kiện hàng đó bằng đường biển, mức cước chỉ rơi vào khoảng 190 đến 200 đô. Và đó chỉ là giá cước và chưa bao gồm các phụ phí khác. Thứ ba, đảm bảo tính an toàn. Vì đường lưu thông trên biển rất rộng nên việc xảy ra va chạm sẽ rất ít, đảm bảo được sự an toàn cho hàng hóa trên tàu. Vận chuyển trên tuyến đường biển luôn thông thoáng và thoải mái hơn nhiều so với đường bộ. Về nhược điểm, bên cạnh những ưu điểm mà các bạn có thể thấy ở trên, thì nhược điểm gì lại khiến các doanh nghiệp lo ngại khi sử dụng hình thức này? Nhược điểm lớn nhất có thể nhắc đến đó chính là thời gian vận chuyển chậm. Chúng cần kết hợp các phương thức khác để lấy hàng từ nơi người bán và giao hàng đến nơi người mua hàng, phụ thuộc vào điều kiện thời tiết tự nhiên. Thông thường đối với những tuyến đi từ Việt Nam đến Mỹ ở một số cảng thông dụng như ở bờ Tây thì khoảng 20 ngày, ở bờ Đông mất khoảng 30 đến 40 ngày. Các tuyến Việt Nam đi châu Âu tới một số cảng như Hamburg, Germany mất khoảng 28 đến 30 ngày. Các tuyến từ Việt Nam đi châu Á như Trung Quốc, Nhật Bản mất khoảng 8 đến 10 ngày. Và lưu ý rằng thời gian vận chuyển cho những tuyến trên thực tế sẽ còn phụ thuộc vào từng cảng khác nhau. Hình thức vận chuyển này có thể sẽ bị hạn chế cho một số mặt hàng dễ hư hỏng, chất lượng giảm dần theo thời gian. Cho nên, đối với những hàng hóa dễ hư hỏng như trái cây, thực phẩm đông lạnh thì cần sử dụng container lạnh hoặc phải chọn những phương thức vận chuyển khác là vận chuyển bằng đường hàng không. Ngoài ra thì đa số các mặt hàng có thể sử dụng phương thức vận chuyển là đường biển, đó là hàng bách hóa thông thường như các loại hàng đóng hộp, vải, đồ chơi hay các loại khoáng sản và rất nhiều các mặt hàng khác. Vậy là Honey đã vừa khái quát qua cho các bạn về dịch vụ vận chuyển hàng hóa bằng đường biển. Nếu như có câu hỏi nào thắc mắc hay muốn tìm hiểu về chủ đề nào khác liên quan đến logistics thì hãy để lại comment ngay dưới đây. Mọi nhu cầu về hỏi giá hay cần được tư vấn, các bạn hãy liên hệ qua số hotline 1900 989802 để được tư vấn miễn phí nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của Việt Nam Logistics Forum để theo dõi những video tiếp theo. Bye bye!